Ở đây các cô xin mời có thể theo dõi lại. Ở trong cái phần Turbo Shipper thì chúng ta có thể là đưa file âm thanh hoặc file phim lên để chúng ta tiến hành là chuyển từ cái file âm thanh hoặc video đó thành file Word. Thì văn bản ấy thì chúng ta chú ý làm như sau. Đây tại trang chủ, nếu như mà chúng ta đã thực hiện việc chuyển đổi rồi thì nó sẽ không có cái nút là transshipable file ở giữa màn hình nữa. Và khi này nó sẽ nằm ở bên phải này này. Và bên phải bây giờ chúng ta thấy nó có cả micro nhé. Có nghĩa là gì? Các cô mà không muốn đưa âm thanh lên mà các cô tự nói ấy, mà tức là ta không muốn gõ thì tự nói thì cái phần âm thanh của chúng ta được thu âm lại và chúng ta sẽ có thể là gì ạ? Chuyển âm thanh đấy lên thành văn bản. Và cái này thì khi nhấn vào record này cần chú ý nhấn vào thì nó sẽ có cái allow ở trên này là yêu cầu xác nhận thì phải nhấn vào. Còn đây tôi đã nhấn rồi thì cái phần tôi đang nói này nó sẽ thực hiện như này. Đấy. Thì thôi đây tôi không nói, tôi hủy đi thôi. Thì bây giờ tôi muốn đưa một cái file âm thanh hoặc phim lên, tôi vào transshipable file. Ở đây nó hỗ trợ MP3 này, file M4A tức là thu âm điện thoại đấy, rồi là các file M4, rồi WMV vân vân. Tôi nhấn vào Browse file. Nếu cái bài chúng ta là các văn bản đọc thì thường nó sẽ chuyển chuẩn. Còn nếu mà hát nhạc thì thường là nó sẽ không rõ, thì có thể nó bị sai nhiều. Đây tôi chọn cái video đưa lên này. Sau chọn video thì trong lúc nó loát lên này, nếu bạn nhanh thì rất là nhanh thôi. Thì chúng ta chú ý chọn ngôn ngữ, nếu là Vietnamese rồi thì để nguyên, còn nếu không đúng thì phải chọn lại. Ở dưới này thì chúng ta chọn để mặc định cái chế độ là Wally này, Wally này, để nguyên. Bao giờ nó up hết cái phim hoặc âm thanh lên thì bên dưới này cái nút uploading này nó sẽ sáng lên để chúng ta nhấn vào đấy ta xử lý. Bây giờ chờ một chút thì để nó đang xử lý 28% này này. Sau khi nó hoàn tất thì từ cái upload nó chuyển thành là transshipable. Thì tại đây chúng ta nhấn vào đây này, nó sẽ xử lý. Bây giờ mới bắt đầu là xử lý, nó chuyển. Thấy là vừa rồi tôi cũng làm một file ở dưới và bây giờ thì làm lại thì nó quay quay này. Chờ một chút. Và cái đoạn phim này nó hiển thị 52 giây thời gian. Bên này nó báo là 2 của 3 đây này, 2 hoặc 3, tức là ngày hôm nay là tôi chỉ còn một lần nữa thôi. Khi nó báo là đã xong này, xoán đèn xong thì chúng ta sẽ nhấn vào cái nút tích này để ta mở và ta tải file. Nhấn vào nút tích đằng sau này. Sau nhấn vào thì chúng ta thấy đây ạ. Đây chính là phần văn bản mà nó đã chuyển đổi và ta có thể nhấn vào nút play này để nghe, đối chiếu lại xem đúng sai thế nào để sửa. Nó vừa đọc nó vừa bôi cái phần nó đọc đây này để chúng ta kiểm tra đấy. Cái phần thời gian đây nó hiển thị nhưng khi tải về nó sẽ không còn thời gian đâu. Rồi nghe xong rồi, ổn rồi thì nhấn vào bên phải có phần export. Chúng ta nhấn vào download doc này là dạng Word đấy, tải về. Sau tải về mở ra, chúng ta mở file ra, nhấn enable editing và ở đây nó có này, xóa đi này, nó có cái phần mà địa chỉ của web chúng ta xóa đi. Đấy, xóa đi này. Rồi chúng ta cần thì cắt chỉnh lại và ở đây có duy nhất một chỗ sai chính tả là nghĩa văn. Có thể nó nghe không rõ đấy thì nó chuyển đổi ngữ văn. Và như thế này là chúng ta đã hoàn tất lấy được các văn bản. Thay vì trước đây chúng ta có những đoạn chúng ta cứ phải ngồi vừa nghe vừa gõ thì nay chúng ta có thể là gì ạ, chuyển như thế. Còn nếu mà từng đoạn ngắn ngắn thì mất công là gì ạ, ghép lại với nhau cái đã. Rồi sau đấy là gì ạ, đưa một lần để đỡ mất công là gì ạ, nó tính số lần nó trừ đi. Như vậy là cái việc mà chúng ta chuyển đổi từ âm thanh thành văn bản